10 loài hoa nên và không nên dùng để trưng bàn thờ ngày Tết xuân về. Các gia đình lại tìm mua những bó hoa trưng bàn thờ ngày Tết. Cùng nhau tìm hiểu những loài hoa nên và không nên dùng để trưng bàn thờ nhé. Vào mỗi dịp lễ Tết, trên bàn thờ người Việt không thể nào thiếu đi các bó hoa. Chọn loài hoa trưng bàn thờ ngày Tết nào mang nhiều ý nghĩa, không phạm tối kỵ sẽ là vấn đề được nhiều gia đình quan tâm mỗi khi dịp Tết đến xuân về. Cùng tìm hiểu qua bài viết sau. 5 loài hoa trưng bàn thờ ngày Tết ý nghĩa 1. Hoa cúc vàng trưng bàn thờ dịp Tết. Khi chọn mua hoa để cắm trên bàn thờ ngày Tết, bạn không thể bỏ qua những bông hoa cúc vàng. Hoa cúc vàng biểu tượng cho tài lộc phúc khí cho nên xưa nay đã không còn quá xa lạ trên bàn thờ người dân Việt Nam cứ mỗi độ Tết đến. Đây là một trong các loài hoa trưng bàn thờ ngày Tết nên chọn cho gia đình bạn đem đến những điều tốt đẹp cho gia đình gia chủ dịp đầu năm xuân về. Thay vì dùng loài hoa thật thì bạn cũng có thể lựa chọn các loại cây hoa giả trang trí để tăng tuổi thọ sử dụng lâu dài. 2. Hoa lai ơn, Huế ta. Hoa lai ơn với nhiều màu đỏ, trắng, vàng sẽ là sự lựa chọn quen thuộc cho bàn thờ của gia đình bạn ngày Tết. Hoa lai ơn có vẻ đẹp thanh nhã, mùi thơm dịu nhẹ tạo sự trang nghiêm trên bàn thờ nhà bạn. Chính vì vậy đây sẽ là loài hoa nên trưng trên bàn thờ của gia đình bạn mỗi dịp Tết về đem lại cho gia đình bạn một năm mới may mắn bình an. 3. Hoa đào. Tết của miền Bắc luôn được gắn với hình ảnh của những cành đào với sắc màu tươi thắm trong tiết trời se lạnh. Với màu sắc nhẹ nhàng, đem lại khí xuân trong năm mới, hoa đào kết hợp cùng với những món đồ trang trí đẹp mắt, thiết kế tinh xảo sẽ là sự lựa chọn tuyệt vời cho bàn thờ mỗi gia đình dịp lễ Tết, đem đến một khởi sắc tốt đẹp cho gia đình bạn vào dịp xuân đến. 4. Hoa mai. Nếu hoa đào là hình ảnh gắn liền với xuân miền Bắc thì hoa mai lại là nét đặc trưng của xứ miền Nam. Loài hoa chỉ nở rộ vào mùa xuân, mai có sắc vàng quý phái, biểu trưng cho phú quý tài lộc dồi dào. Hoa mai vàng sẽ đem đến cho gia đình bạn một ngày đầu năm hứng khởi. Đây là không chỉ là hoa trưng bàn thờ ngày Tết mà có thể trưng ngoài sân vườn, phòng khách để khách tham quan có thể chiêm ngưỡng năm. Hoa hồng đỏ. Được mệnh danh là vương nữ của các loài hoa, hoa hồng đỏ nở quanh năm biểu trưng cho sự vĩnh cửu hạnh phúc trong tình yêu đôi lứa và tình cảm gia đình. Tuy nhiên bạn nên chọn màu hoa hồng đỏ tươi và không nên xen kẽ với nhiều loài hoa khác trên bàn thờ để bày tỏ lòng tôn kính. 5 loài hoa kiêng kỵ không nên cắm trên bàn thờ ngày Tết. 1. Cúc vàng thọ. Nếu hoa cúc vàng phía trên là tượng trưng cho tài lộc và phúc khí thì ngược lại, cúc vàng thọ là điều tối kỵ bởi mùi hôi, nồng không nên bày trên bàn thờ vào dịp đầu năm. Bạn nên bày những loài hoa có hương dịu nhẹ thể hiện lòng thành kính với gia tiên. Đó là lý do mà hoa cúc vàng thọ không nằm trong danh sách các loài hoa trưng bàn thờ ngày Tết cho gia đình bạn. 2. Hoa sứ, hoa nhài. Hoa sứ và hoa nhài tuy có màu trắng tinh khôi hương thơm quyến rũ nhưng lại không nên trưng trên bàn thờ vào dịp lễ Tết vì nó biểu trưng cho tình yêu trai gái thiếu đi sự trang nghiêm và đứng đắn cần thiết. Vì vậy, bạn không nên chọn hoa sứ và hoa nhài để trưng trên bàn thờ ông bà gia tiên mỗi dịp đầu năm xuân về. 3. Hoa ly. Hoa ly tuy có vẻ đẹp kiêu sa nhưng tên gọi lại không phù hợp vì có chữ ly mang ý nghĩa không tốt là sự ly biệt, ly tán nên sẽ không bày loài hoa này trên bàn thờ dịp Tết để tránh những điều không may mắn với gia đình bạn. Người ta tin rằng nếu trưng hoa ly sẽ làm gia đình bị lâm vào cảnh chia ly, ly tán. 4. Hoa phù dung. Hoa phù dung với đặc trưng chóng nở nhanh tàn lại có khả năng thay đổi sắc độ theo thời điểm trong ngày, từ trắng sang hồng đỏ sẫm chuyển sang màu đen lùi tàn. Đây là điều không tốt, chính vì thế nó trở thành một trong số những loài hoa bị kiêng kỵ trưng bày trên bàn thờ dịp Tết. Đây không phải là một loài hoa trưng bàn thờ ngày Tết. 5. Hoa phong lan. Hoa phong lan rất đẹp nhưng chỉ phù hợp để trang trí không gian nhà bạn như phòng khách, tường rào, ban công, ngoài vườn. Tuy nhiên chữ phong lại thể hiện sự phong tình và rất phóng đãng, không phù hợp, tôn nghiêm dâng lên gia tiên, thờ phượng vào dịp đầu năm Tết đến. Vì thế, bạn chỉ nên chọn hoa phong lan để trang trí tránh dùng dân cúng trên bàn thờ ngày Tết nhé. Chúc các bạn có một năm mới thật vui tươi, bình an và hạnh phúc.